chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay mình đưa mọi người đến thăm một địa điểm mới, địa điểm mang tên Tocho Tokyo. Tocho Tokyo. Các bạn nhìn thấy đằng sau mình chưa? Đây là một tòa nhà. Đây, một tòa nhà đôi đằng sau lưng mình nhé, rất cao đúng không? Đấy. Đây là một tòa nhà cao 48 tầng, hơn 200 mét. Đấy, 243 mét. Nào, bây giờ chúng ta cùng ngắm các tác phẩm điêu khắc được trưng bày ở khuôn viên trước của tòa tháp nhé. Đây là những tác phẩm điêu khắc của các nhà điêu khắc nổi tiếng của Nhật Bản. Tôi nghĩ rằng các bạn cũng không quên chụp những bức ảnh lưu niệm ở đây. Các bạn cũng không nên bối rối khi nhìn những bức tượng khỏa thân như này nhé, vì quan niệm của người Nhật rất thoáng trong vấn đề giới tính. Những bức tượng như thế này được đặt rất nhiều nơi ở trong các tòa thị chính của khắp các thành phố ở nước Nhật đấy. Sau khi thăm xong khu vườn tượng ở trước sân này, chúng ta sẽ lên trên tòa tháp để ngắm khung cảnh toàn bộ của thành phố Tokyo ở tầng thứ 45 của tòa nhà. Sau khi kiểm tra cửa an ninh sơ qua thì chúng ta sẽ vào thang máy để đi lên tầng 45 của tòa nhà. Đây chúng ta đã tới được đài quan sát của tòa nhà. Đây là tầng thứ 45. Căn phòng này có diện tích khoảng độ, theo mình ước tính, khoảng 600 m². Thì ở giữa đây người ta có bán rất là nhiều các đồ quà lưu niệm của các vùng quê, vùng miền. Đấy, từ mũ, quần áo cho đến các đồ ăn nhẹ như bánh mì, các thứ, trà của Nhật. Đặc biệt là có món oden để ăn cho nó ấm bụng. Thì lát nữa mình sẽ review oden. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi quay một vòng xung quanh cái gian phòng này để cho các bạn nhìn xung quanh. Đấy. Đây nhá, toàn bộ xung quanh của đài quan sát này bằng kính hết, các bạn có thể đứng từ bên trong. Đây là những người đây, khách đã tham quan ngắm rồi bây giờ ngồi nghỉ ngơi. Một là người ta chờ là tí nữa là đến hoàng hôn, để ngắm hoàng hôn, để ngắm núi Phú Sĩ khi mà hoàng hôn bắt đầu buông xuống. Đấy, mình có thể nhìn rõ núi Phú Sĩ hơn là bây giờ. Đấy, vào hoặc là ngắm cảnh ánh điện đêm của thành phố Tokyo. Đấy, bây giờ các bạn có nhìn qua các khung cửa sổ đây. Đấy. Thì các bạn biết rồi, đây là tòa nhà cao 48 tầng. Đấy, thì mình đang đứng ở đài quan sát thứ 45. Mình có thể ngắm toàn bộ thành phố Tokyo. Đấy, từ 9 giờ sáng cho đến 10 giờ đêm nhé các bạn nhé. Toàn bộ là miễn phí. Các bạn có thể đến đây bất kỳ lúc nào cũng được. Đấy, toàn bộ là miễn phí, không mất tiền. Những cái đài quan sát khác như là tòa tháp Skytree hay là Tokyo Tower là các bạn sẽ phải mất tiền để lên ngắm thành phố. Đấy, đây là một tòa tháp là miễn phí luôn. Tòa này là tòa thị chính của thành phố Tokyo, nơi đặt các cơ quan hành chính của thành phố. Tại đây họ vẫn làm việc bình thường hàng ngày và chúng ta lên đây để ngắm cảnh. Đấy, toàn bộ xung quanh đây mình có thể ngắm được. Đặc biệt ở đây là có thể ngắm được núi Phú Sĩ cực kỳ đẹp ở góc này. Đấy, thì ở giữa là có quầy bán lưu niệm, các bạn lưu ý nhá, hoặc là ăn uống nhẹ, mình có thể đói mình ngồi mình ăn ở đó. Đây, mời các bạn ngắm một chút cảnh thành phố buổi chiều tà. Đây, buổi chiều hoàng hôn cho nên ánh nắng nó làm cho cái góc quay của tôi nó hơi bị chắc là nó không được nét lắm, nó bị hơi lóa. Đây các bạn thấy không? Toàn bộ thành phố Tokyo ở xa kia các bạn nhìn thấy những dặng núi, dặng núi nhá. Thì mình sẽ nhìn thấy đỉnh núi Phú Sĩ. Đấy, rất là xa. Còn đây là nhìn xuống dưới đường đi đây. Tòa tháp này cao 243 m, cao 48 tầng. Là tòa tháp cao nhất Tokyo tính đến thời điểm năm 2006. Thì sau đó có những cái tòa tháp như Skytree trước mặt kia các bạn nhìn thấy đấy, nhỏ nhỏ trước mặt đấy. Tháp này bây giờ đang là cao nhất. Nhưng mà riêng tòa tháp này thì được vào miễn phí đúng không?
Tòa tháp kia thì các bạn phải mất mấy sen để lên để tham quan được. Đó, cho nên ở đây rất là đông những khách du lịch nước ngoài đến đây để thăm. Hầu như là ai đến Nhật cũng sẽ đều qua cái tháp này đấy để thăm thành phố ở trên cao. Đấy, tí nữa mình sẽ quay buổi tối lung linh, ánh điện sẽ đẹp hơn là ban ngày như này. Đấy, tí nữa thì mình cũng sẽ quay cảnh núi Phú Sĩ cho các bạn ngắm. Đó. Giờ đói bụng quá, mình sẽ vào mua một chút gì ăn nhẹ. Mình sẽ mua món oden. Mình sẽ ăn món oden, một món ăn truyền thống của người Nhật Bản. Để họ sẽ đưa số đây thì mình sẽ mang ra bàn ngồi, người ta sẽ mang ra cho mình. Đây rồi, các bạn thấy không? Rất là ngon nhá. Đây là món gọi là oden, là một món ăn truyền thống của người Nhật, đặc biệt nó rất là ngon ăn trong mùa đông. Đấy, đây là có các món họ đưa vào để hầm trong một cái nước rất là ngon, có nước dashi. Đấy, nước dashi này thì người ta hầm từ nước xương, nước cá, rồi là các tảo bẹ, giờ nước rất là ngon và ngọt. Trong này rất nhiều thứ đấy, bạn củ cải này, có trứng này, đã trứng gà, đấy, tảo bẹ này, đấy, rất nhiều thứ bên trong. Và mỗi một vùng miền nó lại có chế biến thêm một số thứ khác. Đây là côn nhắc cự, đây là cá, chả cá nhé. Đấy, chả cá Satsuma rất là ngon. Thì mỗi một vùng miền người ta sẽ chế biến thêm một số thứ. Có nơi thì có thể người ta cho thêm thịt bò, thịt heo. Và từ đây các bạn có thể ngắm được đỉnh núi Phú Sĩ từ xa. Từ điểm tôi đang đứng đây tới đỉnh núi Phú Sĩ kia là 150 km, rất là xa phải không các bạn? Đấy, vì đỉnh núi này có cái chiều cao là 3.700 m. Đấy, gần 4 km chiều cao của cái núi này, cho nên là mình đứng từ đây có thể ngắm được núi Phú Sĩ. Đấy. Đỉnh núi Phú Sĩ thì là một biểu tượng của nước Nhật rồi, các bạn biết rồi đúng không? Thì đỉnh núi này thì quanh năm gần như là quanh năm tuyết phủ trắng xóa ở trên đỉnh núi. Nhiệt độ cao nhất cũng chỉ 6 đến 10 độ thôi. Và đỉnh núi này được hình thành cách trước công nguyên 300 năm. Vậy là đã tồn tại được hơn 2.000 năm rồi. Do một trận địa chấn nó hình thành cái núi này từ những năm đó. Cho mình xin phép dừng video ở đây nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh Go Japan TV. Mong các bạn sẽ ủng hộ tiếp tục trong thời gian tới để mình làm ra nhiều video về các địa điểm du lịch nữa nhé. Cảm ơn các bạn. Bye bye.